Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đào hoa viên căn bản không tồn tại. Năm đó Đào Viễn Minh đi vào rốt cuộc là cái gì? Thái thủ đã tìm thấy nơi đó. Hắn bị bọn chúng phát hiện. Nhưng người trở về căn bản không phải là thái thủ. Tôi là Bạch Cư Dịch. Nguyên vào 10 năm, tôi bị giáng chức xuống từ Dương Thành để làm tư mã, Giang Châu. Ngày rời khỏi kinh, phía sau huyện quan nhìn tôi Bạch Cư Dịch. Triều đình không còn là triều đình nữa. Tôi bất đắc dĩ tự cười mình. Triều đình của thật không phải của triều đình. Quyền lực không có kế hoạch, làm pháp nhân vô đức. Người xem không nói nên lời. Nói xong tôi sẽ đi. Thực ra lúc đó tôi không hiểu. Triều đình không còn là triều đình nữa. Ý nghĩa thực sự của câu nói này. 1 tháng sau, tôi đến thành phố Tuần Dương mùa thu. Tỉnh trưởng Giang Châu đến chào đón. Cảm ơn. Nhưng Thôi Năng trông kỳ lạ, bởi vì một lát nữa nói với tôi rằng mọi thứ ở thành phố đều ổn. Chính là vậy gọi dân chúng có chút kỳ lạ. Tôi có chút nghi ngờ, hỏi dân chúng có gì lạ. Thôi Năng cúi đầu suy nghĩ, thì thầm nói, tôi chỉ có thể nói với ngài. Bãi biển không còn là bãi biển nữa. Sau khi Thôi Năng đi, tôi bắt đầu nghĩ về Huyền Cơ. Kiếm Quan và Giang Tâm nói những lời giống nhau. Ban đầu tôi cho rằng Kiếm Quan chỉ là bị quyền quý kinh hãi. Giờ thì muốn, phải có một bí mật nào đó. Ngày hôm sau không có việc tôi bắt đầu đi dạo quanh thành phố. Thành phố ở đây rõ ràng là không sôi động bằng thủ đô. Thậm chí còn có một dấu vết của cái chết. Tôi nhìn lên, tất cả người bán hàng đều im lặng. Yên lặng trước gian hàng của mình. Không la hét cũng không làm việc. Mọi người nhắm mắt lại. Một cảm giác của ký ức leo lên trái tim tôi. Cứ như thể tôi là người duy nhất còn sống trong cả thành phố. Tôi đến chuồng ngựa. Tiểu tứ nhiệt tình chạy đến bên cạnh tôi. Ngài là Bạch Cư Dịch Bạch đại nhân phải không? Tôi gật đầu. Tôi vừa đến từ nơi khác, muốn chọn một con ngựa để tham quan một số phong cảnh. Tiểu tứ gật đầu nói. Vậy ngài xem có thích con nào không? Tôi đã xem qua, chỉ là một con ngựa khác màu. Nhìn thẳng vào tôi. Chúng đã bị bắt rồi, giống như đã lâu không ăn vậy. Lông mày tôi hơi nhíu lại. Tại sao con ngựa này lại gầy như vậy? Hoàn toàn không có dáng vẻ mạnh mẽ có thể làm thú cưỡi. Đột nhiên một người đàn ông mạnh mẽ bước vào cửa, mang theo mấy cái bao tải đi vào. Mùi tanh nồng nặc từ bao tải và những giọt máu bị rò rỉ. Tôi nhăn, không hỏi đây là những thứ gì. Vừa mới săn bắn từ núi sao? Thằng nhóc vừa vác bao tải lên. Trả lời tôi đi. Bẩm Bạch đại nhân, đây là thức ăn cho ngựa. Thức ăn cho ngựa? Chưa đợi tôi phản ứng lại, những gì trong bao tải được đổ vào cỏ. Tất cả là thịt. Điều làm tôi sợ hơn là tất cả ngựa giống như thú rừng. Mấy người cho mấy con ngựa này ăn thịt gì vậy? Tôi run rẩy, lắc chì vào tiểu tư lớn tiếng chúc mừng. Tiểu tư nghi ngờ gãi đầu trả lời Bạch đại nhân. Ngài đang nói gì vậy? Ở đây đâu có thịt gì. Tôi thấy anh ta không thừa nhận, chỉ vào phần còn lại của cỏ. Thật nhìn tôi sửng sốt. Trong cỏ không có máu thịt gì cả, chỉ là một đống cỏ dại. Mấy con ngựa đang chậm rãi ăn cỏ. Tôi đã đứng đó rất lâu. Sau đó tự chế giễu, xem ra thật sự là bị đả kích quá lâu rồi. Tôi đã bị ảo giác rồi. Thực ra ngoài Lư Sơn, nơi tôi muốn đến nhất trong đời, chính là người đó. Dưới hàng rào phía đông, vô tư hiện đại. Tôi đã quyết định sáng mai đi thẳng đến kho củi, ghé thăm nhà cũ của ông Đào Tranh. Khi ngủ vào ban đêm, tôi gặp ác mộng, con ngựa trong mơ mở mắt. 1 đôi, 2 đôi, 3 đôi vô tận. Sáng hôm sau, tôi mặc quần áo và cưỡi ngựa ra ngoài thành. Nước ở đây rất đẹp, nhưng điều kỳ lạ là một số loại cỏ lại có màu đen. Ý tôi là một loại cỏ khác. Tiếp tục đi. Sau nhiều lần thất bại, cuối cùng tôi đã đến một ngọn đồi nhỏ. Nhìn cảnh tượng hoang vu lộn xộn trước mặt, trong lòng tôi nghi ngờ. Có phải tìm nhầm chỗ không? Tôi tìm thấy một ông già địa phương, muốn hỏi một chút. Xin hỏi, đây có phải là nơi ở cũ không? Ông già lắc đầu. Bước vào mắt là một khuôn mặt với đôi mắt đờ đẫn. Mặt không có máu, nhợt nhạt. Tôi giật mình, khi chuẩn bị rời đi, ông lão đột nhiên nói, đúng vậy. Ngay chỗ này. Hắn chỉ vào một đám cỏ nhỏ. Trong không khí mơ hồ có một bia mộ. Sau khi nói lời cảm ơn, tôi vội vã chạy đi. Không lâu sau, tôi đến trước bia mộ. Đây là một bia mộ nửa nằm xuống, cỏ dại mọc, cành khô lá rụng bao quanh nó. Một cảm giác buồn bã nảy sinh trong lòng tôi. Rõ ràng từng là người nổi tiếng, nhà thơ vĩ đại. Bây giờ bia mộ đã bị phá hủy thành như thế này. Cuộc sống không có dễ, bay như bụi. Bất kể là loại người nào cũng sẽ biến mất. Tốt hơn là sống trong trái tim, trong biên niên sử hoa đào. Hãy là một thành phố bình thường nhất trong vườn hoa đào. Người dân. Điều kỳ lạ là đào hoa nguyên 3 chữ vừa rơi xuống, xung quanh đột nhiên có sương mù.
Sương mù trắng càng ngày càng lớn, dần dần khiến tôi không thể nhìn rõ những thứ xung quanh. Sao lại có thể đột nhiên xuất hiện sương mù lớn như vậy? Tôi vừa nghi ngờ vừa liên tục tìm lối ra. Cuối cùng tôi đã đến nơi sương mù trắng mỏng manh, các cây xung quanh cũng từ từ lộ ra đường viền. Tôi nhìn xung quanh, phát hiện đây là một bó hoa đào rừng, hoa cỏ đẹp, rơi đầy màu sắc, giống như là xứ sở thần tiên. Tôi rất ngạc nhiên, sau đó đi về phía rừng đào. Cuối cùng, cây đào này đến cây đào khác từ hai bên tôi. Tôi đi đến cuối rừng hoa đào. Đây là một ngọn núi, trên núi có một cái lỗ, tôi bước vào cái lỗ nhỏ. Môi trường khép kín dưới hành động của tôi ngày càng lớn. Sau 1/4 giờ, cuối cùng cũng nhìn thấy ánh sáng. Cũng đi đến cái hang này thông qua thế giới. Tôi không thể tin vào mắt mình. Giao thông đường bộ, ngàn dặm, trên mặt ai cũng tràn đầy hạnh phúc, nụ cười hạnh phúc. Họ đã thấy tôi, rất nhiệt tình mời tôi cùng ăn cơm. Tình yêu khó khăn, tôi bị họ kéo về nhà, một món ăn ngon, người trong làng liên tục đưa lên. Tôi vừa uống vừa ăn thịt, cảm giác dễ chịu khắp cơ thể, uống đầy cốc. Mọi người đều tràn đầy nụ cười vui vẻ. Dân làng ngồi đối diện tôi không nhìn rõ mặt, hắn thấy tôi ăn vui vẻ, rồi mỉm cười hỏi, có nhớ tôi đã nói gì với anh không? Tôi đã uống chóng mặt rồi, bối rối trả lời cái gì? Không phải lần đầu tiên tôi đến sao? Mặc dù tôi không nhìn rõ anh ta khuôn mặt, nhưng tôi có thể cảm thấy nụ cười của anh ấy ngừng lại. Xung quanh trở nên yên tĩnh, hắn buông đua xuống, chậm rãi mở miệng, tôi đã nói với anh rồi. Không phải là người ngoài. Có phải anh đã quên hết rồi không? Anh đã làm gì? Gương không khí kinh khủng, anh ta hét lên. Ngư dân, anh đã quên hết rồi sao? Rượu của tôi lập tức tỉnh nửa sáng. Nhìn xuống chính mình, một chiếc áo len đơn giản, một đôi giày có hỏng đi nhanh. Không phải tôi. Một luồng không khí lạnh xông thẳng vào thiên linh. Tôi nhanh chóng đứng dậy, nhìn xung quanh xem có gì không. Giao thông đường bộ, dưới chân là mặt đất dính và trơn trượt. Mặt trời trên bầu trời cũng đã sớm biến mất. Thay vào đó là bầu trời u ám. Món ăn trên đĩa biến thành vảy cá dày đặc. Trong ly rượu hiện ra màu máu. Người dân làng này, sắc mặt họ u ám đáng sợ, liên tục hỏi tôi anh đã làm gì. Anh đã làm gì? Tôi đau đớn che đầu ngồi xổm xuống. Tôi không phải là ngư dân. Tôi không phải ngư dân, tôi là Bạch Cư Dịch. Với những lời như sấm này rơi xuống, tiếng ồn xung quanh đều ngừng lại. Mọi thứ đều đứng yên. Tôi từ từ buông tay xuống đứng dậy. Quái vật đất đai và ngọc lâm đều biến mất. Tôi đã trở lại cái động khi tôi đến. Trước mặt có một người. Hắn mặc một bộ đồ thô sơ và một đôi giày cỏ rách. Quay lưng lại với tôi. Người đàn ông mặc áo mưa trước mặt chắc là người ngư dân phát hiện ra vườn đào năm đó. Hắn cúi đầu, tự nhủ mình không nên đi đâu. Tôi cứ tưởng đó chỉ là thiên đường. Hãy coi trải nghiệm này như một cuộc phiêu lưu. Người trong vườn đào bảo tôi không được tiết lộ, nhưng tôi vẫn không thể. Đã đánh dấu khắp nơi trên đường trở về. Nghĩ đến báo cáo thái giám, có thể thưởng cho tôi một chút. Quả nhiên thái thú vị khi nghe tin. Vừa cho tôi rất nhiều tiền và dẫn người đi tìm nguồn hoa đào đó. Người đời sau đều nói không tìm thấy thì quay lại rồi. Tâm trạng của hắn đột nhiên trở nên kích động, không kiểm soát được hét lên giả. Tỉnh trưởng giả tìm thấy rồi. Tỉnh trưởng đã tìm thấy nguồn hoa đào đó. Hắn bị bọn họ phát hiện rồi. Tỉnh trưởng đã trở lại. Hắn trở về căn bản không phải là thái thủ đâu, bị họ đồng hóa rồi. Tôi cảm thấy thân thể hắn đang run rẩy dữ dội. Nói lắp bắp tiếp tục nói Lưu Tử Kiện. Và anh ta cũng bị bệnh nặng. Ông ấy không bị bệnh nặng. Viễn Minh cũng bị bọn họ theo dõi. Nói xong hắn lại tức lên. Tôi vỗ vai anh ta, bảo anh ấy bình tĩnh lại. Từ từ hắn quay đầu lại. Cuối cùng tôi đã nhìn thấy toàn bộ hình ảnh của anh ấy. Một xúc tù khác, nó xuyên qua ngực anh ấy. Đây là quái vật gì vậy? Nỗi sợ hãi khủng khiếp ập đến với tôi ngay lập tức. Rồi tôi đột nhiên tỉnh dậy. Tôi lúc này vẫn đứng trước mộ Đào Viễn Minh. Tất cả những gì vừa rồi rốt cuộc là ảo giác của tôi, hay thật sự có cái gì đó? 1/4 giờ sau, tôi rời khỏi đây và trở về thành Từ Dương. Đám đông nhộn nhịp liên tục đi qua các đường phố. Người bán hàng làm việc chăm chỉ để bán hàng hóa của mình. Thành phố rất náo nhiệt. Ngày đầu tiên đến, một sự tương phản rõ rệt. Có vẻ như mọi thứ kỳ lạ mà tôi nghĩ thật sự chỉ là tôi nghĩ nhiều thôi. Một ngày nào đó sau đó, tôi đến đây như thường lệ. Khi chị Ngọc rời đi, Thôi Năng đột nhiên ngăn tôi lại. Thôi Năng đại nhân, có chuyện gì vậy? Ngày mai có một bữa tiệc, anh và tôi đều phải tham dự. Nhưng mà Giang Châu có đại nhân vật nào đến? Đây là một nhân vật có địa vị rất cao. Khi Thủ tướng Bồi Độ
Ban đầu ông là thủ tướng trung thành thứ 4 và thứ 5. Sau khi gặp chuyện trên đường lên, ông được thăng chức làm thủ tướng đương triều. Nhưng một người lớn như anh ta đến Từ Dương Thành chỗ nhỏ này làm gì? Ngày hôm sau ta như hẹn đến tứ sư phủ. Trong ống kính của tầm nhìn, thủ tướng cầm ly rượu, mặt đầy ánh sáng đỏ hết vào mặt tôi. Tôi không dám bỏ bê, bận rộn vui vẻ đi đến Giang Châu. Tư Mã Bạch Cư Dịch gặp Bùi đại nhân. Mọi người đều nói vợ chồng tôi bất cẩn. Hai người chúng ta còn nói chuyện gì nữa? Ngồi xuống uống đi, uống rượu không nên một tiếng. Những nghi ngờ trong lòng còn tốt hơn. Thủ tướng Bùi luôn là một người uy nghiêm và khắc nghiệt. Hôm nay hắn sao lại lạnh lùng như vậy? Hắn thật sự là bồi độ sao? Tôi nửa tin nửa nghi ngờ cầm ly rượu lên, uống với cả hai. Rượu 3 chén, tôi giả vờ như không quan tâm, lên lầu trốn thánh. Tối hôm sau, Bồi độ nói, vẫn tài năng như vậy. Ngẫu nhiên ngâm nga đều tốt như vậy. Khoảnh khắc đó sợ hãi hoàn toàn đứng hoàng hôn, bởi vì bài thơ này không phải do tôi tự nhiên đọc. Bài thơ này là do chính hắn viết. Làm sao anh ấy có thể quên được bài thơ mình viết, trừ khi anh ta không phải là Bồi độ. Lưng tôi ướt đẫm mồ hôi. Thế là tìm một cái cớ để rời khỏi chỗ ngồi, lập tức về nhà. Sau khi về đến nhà, tôi thấy trên bàn phòng khách có một lá thư. Vui vẻ đi qua, chỉ thấy trên thư viết biên niên sử. Người thân Bạch Cư Dịch, là chính mình. Tim tôi đập nhanh hơn và nhanh hơn. Mở thư rồi. Bạch Cư Dịch mau rời đi. Tôi đã tìm ra sự thật về vụ ám sát thành phố Du Dương. Chỉ là vô dụng thôi, không còn tác dụng gì nữa. Ngay cả khi tôi biết chuyện gì đang xảy ra, không thể thay đổi mọi thứ. Triều đình đã bị xâm nhập. Hoàng thượng thần tử, toàn bộ tướng lĩnh đều đã bị bọn họ đồng hóa rồi. Thủ tướng Vũ Chớt cũng là bởi vì bọn họ. Thực ra tôi đã từng nghĩ đến việc chống cự, nhưng sau đó tôi phát hiện ra không có cách nào. Chúng ta không phải là đối thủ của họ. Chúng ta chỉ là con người, là cuộc sống nhỏ nhất. Chúng ở khắp mọi nơi, ở mọi nơi trong lịch sử. Chúng ta chỉ là kiến. Chúa ơi, sau khi viết bức thư này, và tôi sắp trở thành những con quái vật đó, họ đã sẵn sàng đi tìm anh rồi. Tôi không biết tại sao họ lại tìm anh, nhưng anh phải rời khỏi thành phố. Tôi không có nhiều thời gian. Tôi không thể kiềm chế được nữa rồi, nhất định phải rời khỏi tuần tra. Hôm nay đến đây là kết thúc rồi. Chữ viết ở cuối ngày càng nguệch ngoạc. Nó thậm chí không giống như viết bằng tay. Sự tuyệt vọng lớn lao đã muốn đè bẹp tôi. Ngạt thở làm tôi đau đầu. Chẳng lẽ tất cả những gì tôi đã trải qua ở Đào Hoa Nguyên trước đây, tất cả đều là thật? Con quái vật tôi nhìn thấy là Bồi độ viết trong thư ư? Nếu anh ấy đã chết, cái gì vừa uống với tôi vậy? Tôi cười khổ, cảm thấy tay chân lạnh. Đúng lúc này, tôi nghe thấy tiếng cửa mở. Anh có đó không? Đây là âm thanh của người Bồi độ. Sao không nói chuyện? Tôi có thể cảm thấy thứ đó đang đến gần tôi. Bạch Cư Dịch, anh đang ở đâu vậy? Hình như anh không có ở đây, vậy tôi sẽ về nhà trước. Đêm đó tôi không dám ngủ. Ngày hôm sau, tôi thức dậy và đưa ra một quyết định. Tôi không biết những người xung quanh tôi là ai, nhưng ai là người bình thường? Tôi không thể rời khỏi đây. Vì vậy, tôi có thể đi theo khu vườn, thành phố. Hóa ra là một trong số ít bạn bè của tôi ở thành phố. Tôi chỉ đồng ý tiễn anh ta. Ban đầu tôi nghĩ kế hoạch của tôi là hoàn hảo, nhưng điều không ngờ là đây sẽ là quyết định hối hận nhất của tôi. Tôi thực sự không nên đặt chân lên con tàu đó, không nên nghe cô gái kinh khủng đó. Bài hát được đàn bằng đàn tỳ bà. Cửa nhà tôi bị gõ, người đến là khu vườn. Hắn đeo túi xách, ánh mắt lộ ra một loại cảm giác buồn khi chia tay. Hôm nay anh sẽ rời đi như thế nào? Tôi đã hẹn với ông chủ thuyền rồi. Xong rồi, khởi hành từ thành phố Hứa Dương. Tôi gật đầu và cùng anh ta ra khỏi sân. Trên tàu khách đầu tiên của Tiết Sương Giang, tôi và một vài người bạn cùng tiễn đưa khu vườn. Trong môi trường bình thường, lúc này nên để dàn nhạc thực hành cho anh ta. Chỉ là vị trí địa lý của Tiết Dương Thành thật sự quá xa xôi, quanh năm cũng không có tiếng nhạc cụ. Nguyên Linh và chúng tôi nói chuyện với nhau, những người khác đều đồng ý, nhưng tôi không có cảm xúc khi tiễn đưa. Căng thẳng khắp cơ thể. Tôi lặng lẽ đi đến bên ông chủ thuyền, đưa cho anh ta 20 lượng bạc. Lát nữa khi thuyền đi, tôi sẽ đi cùng. Ra khỏi đây. Đừng để người khác biết. Hắn gật đầu, sau đó im miệng lại. Tôi quay lại chỗ ngồi và tiếp tục uống với họ. 1 giờ sau, Nguyên Linh đứng dậy chào từng người một. Cuối cùng cũng ra khơi. Khi tôi thở phào nhẹ nhõm, mọi người động tác đều dừng lại. Trên bờ thuyền, nó được thành lập bởi Từ Dương, nơi xa hơn tôi không thể nhìn thấy. Mọi người đều dừng động tác của mình. Trên bờ bắt đầu có tiếng nhạc cụ. Vậy nếu là tiếng của đàn bà? Tiếng đàn bà càng ngày càng rõ ràng. Người chơi rõ ràng không xa tôi. Thuyền trưởng không kiểm soát được, di chuyển thuyền qua. Những người khác trên tàu như những con quỷ, yêu cầu người chơi gặp nhau. Tôi không chỉ thúc giục chủ thuyền rời đi, nhưng anh ấy dường như không thể nghe thấy tôi, vẫn chuyển thuyền vào bờ.
Tôi không có cách nào, chỉ có thể thò đầu ra khỏi thuyền. Cảnh tượng trước mắt tôi sẽ không bao giờ quên. Một người phụ nữ đội mạng che mặt đang ôm thì bà chơi. Trên mặt ả không có mắt, không có ngũ quan, phía sau mọc nhiều xúc tu. Trên xúc tu có vô số con mắt, vẫn nhìn chằm chằm vào tôi. Một ván chưa xong, tôi nghe thấy những âm thanh chồng chéo. Bạch Cửu Dịch, tôi nói chuyện được không? Tôi nhìn chằm chằm vào con quái vật này, trầm giọng lại, cái quái gì vậy? Người phụ nữ trên bờ từ từ đặt đàn súng đứng dậy. Câu hỏi này không dễ trả lời. Chúng tôi là nguồn gốc của nền văn minh, người tạo ra mọi thứ. Lịch sử của các người luôn xoay quanh chúng tôi. Tôi là hoàng đế, là Thôi Năng vừa đến thành phố Từ Dương. Là con ngựa đen anh mua, là sát thủ. Là người bạn cùng uống rượu với anh. Tôi là tất cả những người anh biết. Cả thế giới. Vô số xúc tu liên tục vươn ra ngoài, gần như bao trùm cả bầu trời. Tôi nhìn cảnh này, thân thì thầm, tại sao không rớt tôi? Lắc đầu, nhặt cây đàn trong tay và tiếp tục chơi. Tay cầm thanh dọc liên tục chạm vào dây, tiếng đàn ngày càng dữ dội, như nước chảy trên băng lạnh. Tôi không cần phải rớt anh, bởi vì anh vẫn còn sử dụng, mọi thứ cần tính toán, mọi thứ cần lâu dài. Hôm nay anh và Đào Viễn Minh 100 năm trước. Tôi đâu có rớt. Vô số con mắt trên con thú đều nhìn chằm chằm vào tôi. Bây giờ dùng sức mạnh của anh để làm cho cảnh tượng này vĩnh viễn bất tử. Trước mặt tôi không biết khi nào đặt xong giấy và bút. Tôi từ từ dừng lại, một cơ thể run rẩy. Nghĩ về mọi thứ, nghĩ về tất cả những kỷ niệm. Thôi Năng, Bồi Độ, Nguyên Linh, thuyền trưởng, đàn bà trên bờ. Tôi cân nhắc một lát rồi từ từ viết, xây dựng một câu chuyện trong đầu. Viết lời tựa vào 10 năm, cùng tả rời cửu tướng quận Tư Mã. Bởi vì lời nhiều, tặng bài 616 lời. Số phận. Thế hệ sau nếu xem bài viết này, hãy nhớ rằng chúng không bao giờ biến mất. Nó vẫn nhìn chằm chằm vào tôi, chờ tôi viết một câu. Tôi cầm bút mực, nhìn mọi thứ. Một bài thơ trên giấy. Tầm Dương Giang đêm đầu tiên tiễn khách. Hoa xáo phong.